Hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về một đất nước cực nhỏ và thú vị. Đất nước này giàu có nhất và cũng là nơi có số lượng triệu phú sinh sống nhiều nhất. Ở đây, mức sống của những người bình thường nhất cũng là đáng kinh ngạc rồi. Và khái niệm về sự tồn tại khiêm tốn ở đây cũng khác với suy nghĩ của chúng ta. Đất nước này chiếm vị trí thứ hai trên thế giới về diện tích lãnh thổ nhỏ nhất. Mật độ dân số cao nhất thế giới. Tuổi thọ trung bình khoảng 90 tuổi. 4 trên 5 cư dân là người nhập cư. Không có hải quan hoặc không quân. Tỷ lệ thất nghiệp là 3%. Ở đất nước này không thể gặp được người vô gia cư và nó đứng đầu thế giới với số lượng tỷ phú trên đầu người. Chỉ ở đây mới có quang cảnh tuyệt đẹp từ bất cứ vị trí nào. Những đám đông du khách hòa mình vào đám đông doanh nhân. Là nước trong xanh và những đá cuội khiến bạn muốn chìm mình. Du thuyền, rất nhiều du thuyền và những ngôi nhà trên núi. Quốc gia này được gọi là đất nước của người giàu. Vì để sống ở đây, bạn cần phải có một tài khoản ngân hàng với ít nhất 100.000 euro trong đó. Ở quốc gia mini này không đánh thuế đồ xa xỉ. Công dân không đóng thuế cho nhà nước. Bạn có thể để MacBook trên bàn, không cần giám sát và trong 1 giờ sẽ không có ai chạm vào nó. Hầu như toàn bộ lãnh thổ của quốc gia được giám sát bằng camera an ninh. Ở đây không có móc túi, thậm chí chuyện đánh nhau trong quán bar cũng không bao giờ xảy ra. Và các bạn đã biết đây là quốc gia nào chưa? Đó là Monaco. Bạn đã bao giờ nghe nói về một người quyết định rời khỏi lãnh thổ Monaco để tìm kiếm một cuộc sống tốt đẹp hơn chưa? Câu hỏi đó nghe như một trò đùa phải không? Đất nước nhỏ bé này thịnh vượng đến nỗi những người giàu từ khắp nơi trên thế giới đổ về đó. Trên thực tế, đây là thiên đường trên trái đất, nơi sinh sống của các triệu phú. Nghe đến từ Monaco là chúng ta đã nghĩ về những sòng bạc và những chiếc xe thể thao đắt tiền. Nhưng ít người nghĩ đến việc tại sao thành bang nhỏ bé này lại trở thành một thỏi nam châm thu hút người giàu. Monaco, trên bờ biển Địa Trung Hải gần French Riviera, là nơi sinh sống của hơn 37.000 người. 1/3 trong số họ là triệu phú. GDP bình quân đầu người ở Monaco là một trong những mức cao nhất trên thế giới. Những người nổi tiếng sống ở Monaco như tay đua công thức 1 Lewis Hamilton, vận động viên quần vợt Novak Djokovic và Tina Green, vợ của tỷ phú người Anh Philip Green, người đã kiếm được nhiều tiền từ ngành bán lẻ. Mọi người từ hơn 100 quốc gia bị thu hút bởi cơ hội giữ lại phần lớn tài sản của họ ở đây là rất cao. Người giàu bị Monaco thu hút không chỉ bởi chế độ thuế mà còn bởi phong cách sống. Chuyện đó đã xảy ra như thế nào? Ngoài cảnh quan điện ảnh và khí hậu lý tưởng với 300 ngày nắng mỗi năm, Monaco thu hút các doanh nhân bởi một hệ thống thuế đặc biệt. Công dân ở đây không phải trả thuế thu nhập và thuế đối với hoạt động của các công ty nước ngoài và các doanh nhân cư trú được nhà nước thành phố thu với mức ưu đãi. Chính vì điều này mà vào đầu thế kỷ 20, gần như ngay sau khi Monaco giành được độc lập, các nhà tài phiệt, chủ ngân hàng và các nhà đầu tư công nghiệp đã tràn về đây với toàn bộ vốn liếng. Và từ đó, dân số của đất nước bắt đầu tăng đáng kể. Và cùng với đó là thu nhập của công quốc. Monaco được gọi là đất nước tí hon là có lý do. Diện tích của nó chỉ vỏn vẹn 2 km vuông, chỉ bằng một nửa diện tích của công viên trung tâm của New York. Không khó đoán rằng sau khi dòng người mong muốn trở thành thần dân của Monaco, quỹ đất thích hợp xây dựng ngày càng ít đi. Chính vì lý do này, ở Monaco bắt đầu một cuộc bùng nổ xây dựng thực sự. Ở khắp nơi, các tòa nhà văn phòng và nhà ở nhiều tầng làm bằng kính và bê tông bắt đầu mọc lên. Lợi nhuận từ việc xây dựng các tòa nhà chọc trời ở Monaco là 100%. Vì vậy, việc xây dựng ở công quốc không bao giờ dừng lại, dù chỉ một ngày. Đất sống ở đây mặc dù có mức giá cao nhất thế giới, nhưng thực sự là cực kỳ hot. Các căn hộ trong các tòa nhà mới ở Monaco được coi là khoản đầu tư sinh lời rất an toàn và không bao giờ rơi vào tình trạng ế tìm người mua. Tuy nhiên, thường trong những căn hộ đã mua không có ai sống lâu dài. Theo nghĩa này thì Monaco có thể được gọi là đất nước của những ngôi nhà trống. Nhờ thu hút vốn nước ngoài và hoạt động xây dựng tích cực, Monaco là một trong những quốc gia có mật độ dân cao nhất hành tinh. Gần 36.000 người sống trong công quốc. Khoảng một nửa trong số họ là người Pháp, 1/4 là dân bản địa của Monaco, Monégasque, và phần còn lại là cư dân đại diện cho 125 quốc gia khác nhau. Mặc dù thực tế là người Nga không nhiều ở đây, nhưng họ khá nổi bật ở Monaco vì vào những năm 2000,
những người vợ của đại gia Nga đã tổ chức vô số tiệc tùng trong công quốc. Nhưng nhờ vào đó, vào năm 2011, một trong những người chồng, nhà đầu tư Dmitry Rybolovlev, đã mua lại câu lạc bộ bóng đá Monaco. Thêm một người Nga nổi tiếng nữa là Roman Abramovich. Ở đây ông được biết đến như người có du thuyền lớn đến nỗi không thể cập bất cứ cảng nào trong Monaco. Ngày nay, thành bang được chia thành 10 quận nhỏ và chính quyền địa phương có kế hoạch xây dựng một quận thứ 11. Nhưng nhìn chung, toàn bộ đời sống xã hội ở Monaco đều xoay quanh hai tòa nhà. Đó là cung điện thân vương trong khu phố cổ, nơi hoàng tử Monaco sống cùng công chúa, và sòng bạc nổi tiếng nằm ở khu vực Monte Carlo. Chính sòng bạc này một thời đã mang lại sự nổi tiếng và giàu có cho công quốc. Vào giữa thế kỷ 19, doanh nhân François Blanc đã mở một sòng bạc trên đồi, và ngay sau đó xung quanh đồi này đã mọc lên một Monaco cùng các khu vườn, bãi biển, khách sạn, cảng và hệ thống đường sắt. Trong khi các nước vẫn đang cấm những trò cờ bạc và Las Vegas, thiên đường sòng bạc còn chưa xuất hiện, thì Monaco nhanh chóng trở thành điểm đến yêu thích nhất của giới nhà giàu trên thế giới. Khi đến đây, họ hay để lại những số tiền 6 số ở trong những khách sạn, nhà hàng và sòng bạc. Thu nhập từ các sòng bạc cũng nhanh chóng làm quỹ công quốc tăng nhanh. Hiện tại Monaco sống chủ yếu nhờ vào du lịch, xây dựng và số lượng lớn công ty nước ngoài. Các sòng bạc hiện tại thì mang lại ít lợi nhuận hơn trước, nhưng vẫn mang lại ý nghĩa lịch sử đối với Monaco. Những yếu tố chính để đảm bảo được mức sống cao ở Monaco là an toàn, ổn định và bảo vệ môi trường. Ngoài những yếu tố này, thời tiết lý tưởng và hệ thống thuế thu hút những người giàu từ khắp nơi trên thế giới. Phong cách sống sôi động ở đây cũng là một lý do quan trọng không kém. Các chuyên gia dự đoán con số người giàu sẽ tăng trưởng lên đến 40% trong thời gian tới. Còn những người mà không thuộc nhóm triệu phú sẽ chỉ đến đây với tư cách là người du lịch. Có vài điều kiện bắt buộc để có thể trở thành công dân của Monaco. 1. Là người đó phải đủ 21 tuổi. 2. Phải sinh sống ở công quốc ít nhất 10 năm. 3. Đã từng đóng góp trước cho quê hương của mình, ví dụ như hoàn thành nghĩa vụ quân sự. 4. Từ chối quốc tịch cũ của mình vì ở đây không chấp nhận hai quốc tịch. 5. Là điều kiện quan trọng nhất, phải chứng minh được tài sản của mình và bắt buộc phải có nhà ở Monaco. Ngoài những điều kiện đó, phải tôn trọng văn hóa và thể hiện lòng trung thành với đất nước, có thể là bằng cách đóng góp vào sự phát triển của nó. Có những trường hợp vì đóng góp đáng kể vào sự phát triển của Monaco, thân vương của Monaco đã trao quốc tịch cho người góp công và bỏ qua vài chi tiết nhỏ. Trung bình một năm có 10 trường hợp như thế này. Nhu cầu xây dựng cao dẫn đến việc Monaco không còn đất trống để xây dựng những dự án mới, nên đất nước đang triển khai các dự án san lấp, lấn biển, thoát nước các vùng ven biển, và việc này sẽ giúp công quốc rộng hơn 6 ha. Bất động sản ở Monaco được coi là đắt nhất thế giới. Trong quý 2, giá 1 mét vuông được ước tính khoảng 53.000 euro. Còn những vị trí trung tâm thì lên đến 100.000 euro. Dự án mới mang tên Anse du Portier Monaco với diện tích 6 ha với trị giá 2 tỷ euro dự kiến sẽ hoàn thiện vào năm 2025 và thay đổi Monaco mãi mãi. Ở đây sẽ có 130 tòa nhà và giá trong 1 mét vuông sẽ là hơn 100.000 euro. Chất lượng y tế cao, an toàn cho cư dân và tài sản của họ, và môi trường đa văn hóa đã khiến những người từ 125 quốc gia khác đến đây định cư, làm cho Monaco trở thành một quốc gia rất nổi tiếng, nơi mà ai cũng mong muốn tới. Mặc dù giới giàu trên thế giới giữ tiền và tài sản khổng lồ ở đây, nhưng không ai nhòm ngó đến nó, vì chắc họ nghĩ cũng là vô ích, bởi vì hệ thống camera an ninh chất lượng cao có mặt ở khắp nơi trong công quốc. Trung bình, một người cảnh sát sẽ phụ trách khoảng 50 người dân, trong đó có cả người nước ngoài. Nói chung là tài sản và con người được bảo vệ rất tốt, nhưng những vụ phạm pháp ở đây rất hiếm. Không khí ở công quốc rất yên tĩnh đến ngạc nhiên và rất thân thiện, kể cả đối với người nước ngoài. Công quốc chứng minh cho sự tồn tại của thiên đường trên trái đất, nhưng rất tiếc nó chỉ dành cho những người triệu phú và tỷ phú.